Kem dưỡng da body 3 ngày Charm Whitening Day Lotion là sự dưỡng trắng toàn thân, có khả năng làm tăng đàn hồi cho da, dưỡng ẩm, cân bằng độ pH, giúp da luôn mềm mịn, trắng sáng, rạng rỡ, cải thiện các đốm da lão hóa, loại bỏ sắc tố melanin gây đen, sạm cho da. Thành phần độ ẩm tự nhiên, gây lan tỏa nhanh và nuôi dưỡng làn da trong suốt thời gian dài ngày, ngay cả khi đã ngưng sử dụng. Chất kem dạng lỏng tiện dụng, giúp thẩm thấu nhanh, không gây bết dính, để lại cảm giác dịu mát, thông thoáng sau khi sử dụng. Thành phần chính từ dầu hạt maca, rễ cây Molus alba, sáp ong, hột gai, hoa dâm bụt, cải xanh, 100% thảo dược thiên nhiên, chiết xuất nuôi dưỡng từ tế bào gốc thực vật. Ngoài ra, SPF 35 3+ giúp làn da được bảo vệ khỏi ánh nắng mặt trời trong suốt thời gian sử dụng. Sử dụng trọn bộ của Charm để đạt kết quả trắng sáng sau 2 tuần sử dụng.